Con bổi nó ra nước nghe phê quá anh em. Trên cây nó con này rước tốt anh em ạ. Gù cũng tốt anh em. Gù tốt, tái gù tốt anh em nhé. Nước gù nó tái gù tốt lắm. Mà thúc có lèo anh em nhé. Chim có lèo cũng có kèm, rước tốt anh em. Nước gù được anh em. Chim nhìn đã. Mai mình còn chim phê không? Nhìn như này thôi mà ở con khu này gió quá anh em ạ. Bây giờ nó yên yên gió được tí may nó mới xuống lại này. Đấy nó đánh nhau mà âm với mồi luôn này. Máu me bé bét cánh luôn này. Con này lì anh em nhá. Cườm cao. Mồi Malai anh em. Mình đang luyện mấy con đặc biệt anh em. Cho nên là bữa bị gà nó mổ chết mất một con, còn một con bị rách cổ nên là nó chưa lên được. Cho nên mình xài tạm Malai anh em. Cườm phê quá anh. Con này có rước tốt anh em. Đuôi ở đây ăn chắc rất sơ xác có lắm anh em. Lông đuôi tả tơi hết này. Cánh thì đánh nhau này. Rụng hết lông bao nhiêu lông. Con này lì chim anh em nhá. Có lèo anh em. Có rước tốt này. Thi thoảng kèm thôi anh em. Thúc có dặm anh em nhá. Thi thoảng dặm. Chim có lèo anh em ạ. Nhìn chim là biết độ lì rồi anh em. Ồ cái móng bị mất một cái đầu móng anh em. Này, nó mất một cái đầu móng ở ngay gần cái giò đấy anh em. Không thì gì anh em. Chim hay thì không quan trọng là trong này nó cũng cằn cỗi anh em. Chim nó sơ xác lắm nhưng mà béo anh em. Lông nó sơ xác lắm. Đấy đánh nhau mồi nên là rụng hết lông anh em.